rót bật rót nhá. Quảng Bình thẳng tiến thôi, nhưng mà điều đặc biệt rất là có chả quế này và hình ảnh con rùa. Đây là con rùa bằng kim loại thôi nhá, con rùa tài lộc đến cho khách hàng của em. Đấy, trong túi chả quế đều có, cái này làm quà biếu Tết thì nó rất là ý nghĩa. Chả mỡ cũng có luôn đây. Đấy. Ok chưa? Nên đóng hàng đi Quảng Bình, các bác Quảng Bình đón nhận nhá. Cái thùng này là phải 5 cân cơ, nhưng mà không có sao. Các bác ủng hộ bao nhiêu là em cũng vui. Và điều đặc biệt nữa là cái vòi này em gửi tặng các bác về rót cay cay và đặt nước mắm. Ok, cho chai nước mắm đây. Em hướng dẫn cách này rất là đơn giản đấy nhá. Cái chai nước mắm hoặc là chai cay cay như này, mình chỉ rút ra tháo vào này thôi. Đấy. Rút vào. Vừa chưa? Quá đẹp. Rót bật rót nhá. Ok, em cảm ơn các bác.